Cô gái này vừa bước vào nhà thì nhận ra bản thân đã để quên điện thoại trên xe anh người yêu. Sau khi xem định vị ở iPad, cô thấy người yêu vừa tới bệnh viện. Sợ anh gặp chuyện chẳng lành, cô tài lanh chạy tới đó. Đường chân chạy vội, cô vô tình đụng trúng một chiếc xế sang mang biển số Tứ Quý 6. Thiên hạ đồn đây là một trong những kiểu xe không phải thích đùa là đùa. Sau khi định thần, cô tiếp tục chạy về nơi phía anh để tìm bạn trai. Đập vào mắt cô là cảnh tượng khiến cô đứng hình mất 5 giây. Người yêu cô đang tay trong tay với một người con gái khác. Cô gái bỗng thấy đỉnh đầu hơi ngứa. Có lẽ cô vừa mới mọc thêm cặp sừng to đùng trên đầu. Nhìn thấy vòng tay bạn gái để lại trên tay nắm xe, cha nam nhận ra cô người yêu ngốc nghếch của mình đã biết chuyện mình ngoại tình. Cô gái này tên Trịnh Thư Ý, nữ chính ngầu như trái bầu của chúng ta. Hiện Thư Ý đang làm phóng viên chuyên nghiệp tại tờ báo tài chính kinh tế khá lớn. Tại chốn công sở thường xuyên xảy ra drama là điều khó tránh. Ai ai cũng sẽ có cho mình một kẻ thù không đội quần chung, và kẻ thù số 1 của Thư Ý chính là Hứa Vũ Linh. Nhìn mặt cô nàng này là biết cô thuộc mẫu người miệng năm mô bồ đầy âm mưu, một trong những tuyếp người chuyện tạo drama chốn công sở chính hiệu. Lần này Thư Ý lại có cơ hội đối đầu với Thời Nguyệt để tranh giành cơ hội phỏng vấn Thời Yến, tổng giám đốc tập đoàn Minh Dự Vân Sang, một trong những nhân vật đang nổi lình bềnh trong giới đầu tư tài chính. Thế nhưng từ trước tới nay Thời Yến không bao giờ nhận phỏng vấn. Nhìn con xế hộp biển Tứ Quý 6 của anh phi như bay trên đường là có thể đoán được độ giàu có của anh. Tổng biên tập vốn luôn thiên vị Hứa Vũ Linh thường xuyên cắt cử cho cô ta những công việc béo bở. Lần này cũng không phải ngoại lệ. Nhưng nhọ thay khi thư ký Trần Thịnh báo cáo lịch trình công tác với Thời Yến, trong số đó có cả lịch phỏng vấn với Hứa Vũ Linh của tập San Tài chính. Thời Yến thẳng thắn chê Hứa Vũ Linh làm việc máy móc không chuyên nghiệp. Anh thích cách hành văn của Trịnh Thư Ý hơn. Lúc này trên tay Thời Yến là bài báo Chu Hương Quốc cuộc chiến tiền tệ do Thư Ý chủ biên. Kể từ giây phút đó, dây tơ hồng của hai anh chị cũng xích lại gần nhau hơn. Lúc này Thư Ý vẫn chưa biết chuyện bản thân đã may mắn được Thời Yến lựa chọn. Cô đã chuẩn bị sẵn tâm lý để nghe lời từ chối của chủ biên. Cũng may hôm nay là sinh nhật bạn trai Thư Ý, nếu không được chọn thì cùng bạn trai đón sinh nhật cũng ok là, không có gì phải buồn hết. Khi Thư Ý còn đang an ủi chính bản thân mình thì chủ biên thông báo cô sẽ là người phỏng vấn Thời Yến. Đích thân Thời Yến đã chọn mặt gửi vàng. Nghe thôi đã sướng hết cái người rồi. Trai gái gì tầm này nữa, sinh nhật thì năm nào chẳng có, phỏng vấn Thời Yến cả đời chắc chỉ có một lần. Lúc này Thời Yến đang trên đường đi đón cô cháu gái yêu của mình. Bỗng nghe tin công ty Lạc An, một trong những công ty anh muốn thu mua, đã hủy lịch hẹn. Bởi lẽ Lạc An đã quay hướng sang liệt ảnh một trong những đối thủ đáng gờm của anh. Nghe tin Thời Yến lập tức cho quay xe, muốn hớt tay trên của anh hả mày? Đâu có ngon ăn vậy đâu bé ơi. Bên này Thư Ý đang miệt mài tìm kiếm hình ảnh có liên quan tới Thời Yến. Thế nhưng tìm mãi mà vẫn không tìm thấy một cái ảnh nào rõ mặt anh. Người gì mà thần thần bí bí giữ trời, không biết miệng ngang mũi dọc của hắn ta ra sao nữa. Tuột mất cơ hội phỏng vấn vốn thuộc về mình, Hứa Vũ Linh tức cái mình lắm nhưng không làm được gì. Vừa bước vào phòng họp, Thời Yến đã dằn mặt những kẻ muốn phá hoại thương vụ bạc tỷ của anh. Sau khi kết thúc cuộc họp, Thời Yến không quên gặp mặt riêng tổng giám đốc Lý của công ty An Lạc. Anh khuyên ông nên có niềm tin vào tương lai sáng lạn của ngành vi mạch trong nước. Vốn dĩ buổi tối anh có hẹn lịch phỏng vấn với Thư Ý, thế nhưng quan tế của tập đoàn Quan Thị mời anh tới một buổi tiệc, mà quan tế lại là một trong những người bạn thân thiết của anh. Không những vậy, quan tế còn muốn nhân cơ hội này giới thiệu giáo sư Dự Du cho anh. Thế nên Thời Yến nhất định phải tham gia buổi tiệc này. Bởi lẽ Thời Yến cũng vô cùng xem trọng vị giáo sư trẻ này. Hết cách, Thời Yến đành kêu thư ký rời hẹn phỏng vấn của Thư Ý sang ngày hôm sau. Lúc này Thư Ý đang gọi điện thoại cho Nhạc Tinh Châu, bạn trai của cô, để rời lịch hẹn. Cô rất xin lỗi vì sinh nhật của anh mà hai người không thể hẹn hò. Cũng may Tinh Châu vô cùng cảm thông cho công việc của cô. Anh bảo cô cứ yên tâm công tác, anh không sao. Nghe vậy Thư Ý vô cùng hài lòng với anh bạn trai này. Vừa mới ngắt máy, Thư Ý nhận được tin Thời Yến muốn đổi lịch phỏng vấn. Ôi thôi, nước đến mang tai rồi mà còn không được nhảy. Nếu không tranh thủ thời gian đăng bài thì chuyên mục ở trang nhất của cô cũng tan thành mây khói. Thôi thì liều ăn nhiều. Thư Ý lập tức gọi điện cho cô bạn thân San San để hỏi lịch trình của Thời Yến. Cô quyết định làm khách không mời mà tới của buổi tiệc, đích thân tới tận đó tìm gặp Thời Yến. Sau đó Thư Ý liên lạc với thư ký Trần nhờ anh cố gắng sắp xếp thời gian, nhưng đáp lại cô là lời từ chối của Thời Yến. Anh còn chu đáo kêu thư ký sắp xếp xe đưa cô về. Thế nhưng Thư Ý vẫn ở lì lại đó, cố gắng tìm kiếm cơ hội tiếp cận. Lúc này bụng cô đang đau thắt từng cơn, chắc có lẽ vì chưa kịp ăn gì mà đã phải chạy đôn chạy đáo khắp nơi. Cô đang định uống thuốc thì nước trong ly cũng chẳng còn. Đúng lúc này giáo sư Dự Du bỗng mang cho cô một ly nước, mặc dù không đúng người lắm nhưng lại rất đúng thời điểm. Thư Ý chợt nhận ra người đàn ông trước mặt mình cũng là một trong những anh tài trong giới tài chính. Anh đã có rất nhiều bài nghiên cứu tài chính nhờ vào công nghệ hiện đại. Mặc dù còn trẻ nhưng anh đã lên chức giáo sư khiến ai ai cũng phải kính nể. Nhận được ly nước, Thư Ý vội nói lời cảm ơn. Cô cũng không quên bắt chuyện với anh, biết đâu lại có cơ hội phỏng vấn anh sau này. Đừng từ xa, Thời Yến đã nhận ra Thư Ý, cũng thấy cô đang mải miết bắt chuyện và trao đổi số điện thoại với Dự Du. Thời Yến nhớ anh từng tham dự một buổi lễ trao giải. Trong lễ trao giải đó, Thư Ý đã đoạt giải phóng viên phỏng vấn nhân vật xuất sắc nhất năm. Thời Yến đang định đi về phía Thư Ý thì quan tế bỗng từ đâu xuất hiện, thế nên Thời Yến đành phải quay xe quay lại hội trường. Thư Ý đang nhìn đông ngó tây cũng thấy thấp thoáng bóng hình anh. Kia chẳng phải Thời Yến sao? Lẽ nào hai người cứ như vậy mà bỏ lỡ nhau? Công sức suốt cả ngày hôm nay đã đổ sông đổ bể, không còn cách, Thư Ý đành gọi Tinh Châu tới đón. Bên trong bữa tiệc, Thời Yến và Dự Du đang trao cho nhau cái bắt tay làm quen.
Quan Tế đứng trước bàn dân thiên hạ giới thiệu Dự Du với mọi người. Hiện Dự Du là một trong những cố vấn chính thức của tập đoàn Quan Thị. Ngoài trời đang đổ mưa to, Thư Ý đứng đợi bạn trai mà muốn lạnh cóng. Cô không hề nghĩ sẽ phải đợi lâu như vậy, cũng không nghĩ thời tiết tệ thế này. Đã vậy phía trước còn đang kẹt xe, có không ít người đàn ông dừng lại trêu ghẹo cô. Đúng là một ngày tệ hại mà. Thư Ý không ngừng gọi điện thoại thúc giục Tinh Châu. Thời Yến cũng thấy cô đứng bên vệ đường, anh có lòng tốt muốn đưa cô về. Ai ngờ vừa chạy tới chưa kịp mở hết cửa xe thì cô đã chửi lớn. Cô có bạn trai đến rước không cần anh chõ mũi vào. Thư Ý cũng là vì trước đó đã bị trêu chọc quá nhiều mà bụng lại đang khó chịu nên mới chửi theo phản xạ. Nhưng cô đã kịp thấy nửa mặt của Thời Yến, anh lúc này đang sượng chân. Thư Ý ngờ ngợ sao quen quen dị ta, còn Thời Yến thì lắc đầu bỏ đi. Cuối cùng Tinh Châu cũng đã kịp đến. Thư ký Trần và Thời Yến quay lại nhìn, đúng thật là có bạn trai, anh lại lo chuyện bao đồng rồi. Thư Ý nhìn Tinh Châu ngượng ngùng rồi xin lỗi anh thêm lần nữa. Cô không quên chúc mừng sinh nhật và hôn má anh một cái. Nhưng cô vừa xuống xe vào nhà thì Tinh Châu đã chán ghét lau đi vết son trên má. Thư Ý quay trở về nhà lập tức dọn bỏ tất cả những thứ có liên quan đến tên bạn trai cha nam này vào thùng. Tấm hình chụp chung cô cũng cắt làm đôi. Sau đó cô ngồi trên ghế tưởng tượng khung cảnh bạn trai nhếch nhác đến xin lỗi mình, còn mình thì sẽ bá đạo chửi mắng hắn rồi tủm tỉm cười. Đột nhiên có tiếng gõ cửa, hắn đã đến thật ư? Thư Ý chạy ra mở cửa cố ý tạo dáng vẻ lạnh lùng, nhưng Tinh Châu đã lên tiếng trước cô. Chúng ta chia tay đi, anh đã tìm được người bao nuôi, anh không cần phấn đấu như khi ở cạnh em nữa, nhưng hai người vẫn có thể làm bạn. Ôi nghe như sét đánh ngang tai, phải là mình nói lời chia tay chứ? Hắn dựa vào đâu mà nói vậy? Đúng là tức lộn ruột mà. Thư Ý im lặng quay lưng lấy chiếc thùng đồ đã dọn ban nãy đưa cho hắn. Làm bạn cái đầu anh, làm tổ tông anh thì có. Quá là tức mà. Cô nghe tiếng lục lọi bên ngoài liền hé mắt nhìn thì ôi thôi. Tên cha nam này lại lấy thứ đáng giá nhất là chiếc kẹp cài áo đã tặng cô rồi rời đi. Mình quen chúng kiểu người gì vậy trời? Thư Ý chụp cây xương rồng đang ngập nước ngoài hành lang. Nhìn nó giống như tâm trạng của cô hiện tại vậy. Cô đăng một bài trạng thái. Mẹ cô và San San đều hỏi han. Biết tin San San liền chạy đến nghe cô xả giận. Đúng là tình bạn thân muôn năm mà. Lúc này Thời Yến đang xem thông tin về Trịnh Thư Ý. Thành tích của cô rất tốt, vậy mà tổng biên tập lại đề cử người khác. Anh đối với cô cũng có chút hứng thú. Anh bất giác nhớ về hình ảnh lúc cô đứng bên vệ đường. Hôm sau Thư Ý đeo cặp kính đen ngầu đét bước vào tòa soạn, nhưng thực tế là do hôm qua tức quá không ngủ được nên hai mắt thâm đen các bạn ạ. Cha nam quá báo mà. Chủ biên không những không an ủi mà còn cười chọc cô, nhưng không sao, cô nhất định sẽ tập trung vào sự nghiệp, vực dậy tinh thần nào. Buổi trưa Thư Ý đến tiệm bánh ngọt, nhớ lại lúc cùng Tinh Châu đến đây cô chỉ bĩu môi. Đúng là cái tên khốn đốn mặt, vừa nhắc đã đụng mặt thiệt. Hắn và cô Tiểu Tam kia đang tình tứ đi đến. Tiểu Tam thấy Thư Ý còn không ngừng nũng nịu với Tinh Châu làm Thư Ý nhìn là mắc ọe luôn à. Nhìn thấy trên ngực Tiểu Tam đang đeo chiếc cài áo mà Tinh Châu từng tặng cho cô cười châm chọc. Đúng là mẫu người thích xài hàng thải. Nói rồi Thư Ý xoáy khí rời đi. Thư Ý đang tức giận đá cây bên đường thì nhìn thấy chiếc xe biển số tứ quý. Cô nhớ Tinh Châu có nói cậu của Tiểu Tam cũng chạy xe có biển số tứ quý. Trong đầu cô chợt nảy ra suy nghĩ, sao mình không cua một người như vậy để dần mặt nhỉ? Nghĩ là làm cô thướt tha đi đến bên hông xe. Thời Yến gõ cửa bắt chuyện với lý do rớt củ chuối, đó là muốn lên xe sạc ké điện thoại. Thời Yến nhíu mày dứt khoát hạ luôn cửa xe. Bà Thư Ý đứng hình vài giây. Ôi trời đất quỷ thần mẹ ơi, Thời Yến đây sao? Tình huống cầu huyết gì thế này? Cô nhanh chóng chuyển sang chủ đề phỏng vấn. Thời Yến lạnh lùng từ chối rồi rời đi. Ôi con sông quê, con sông quê. Cô hẹn San San ra ngoài kể cho cô bạn thân nghe. San San cũng đưa các thông tin mình biết về Thời Yến nói cho Thư Ý nghe. Thư Ý kinh ngạc, nhỏ này nằm dưới gầm giường nhà người ta hay gì mà biết nhiều dữ dị trời. Biết Thời Yến cũng có một người cháu gái. Thư Ý đã hiểu lầm anh chính là cậu của Tiểu Tam đã giật bồ của cô. Đã vậy thì cô phải cua lại người cậu này để trả đũa mới được. Phía tòa soạn cũng thúc giục Thư Ý, nếu còn không phỏng vấn thì sẽ không kịp thời gian đăng bài. Thư Ý cố gắng liên hệ hẹn gặp rất nhiều lần, nhưng Thời Yến quá bận mãi vẫn không có thời gian dành cho cô. Sau khi xử lý một nùi cuộc họp, Thời Yến hỏi Trần Thịnh về lịch trình tiếp theo. Anh quyết định ưu tiên lịch phỏng vấn của Thư Ý, sắp xếp vào trưa ngày hôm sau. Nghe tin Thư Ý vô cùng vui mừng. San San còn tư vấn quần áo cho cô đầy có tâm, muốn cô dùng mỹ nhân kế với Thời Yến. San San là cao thủ tình trường nên rất có kinh nghiệm. Vũ Linh biết được Thư Ý đã hẹn Thời Yến thành công, có chút không cam lòng mà lục lọi bản thảo của cô. Trưa hôm sau Vũ Linh đã tự ý đến trước để phỏng vấn Thời Yến. Cô nói dối là do Thư Ý bận việc nên cô đến thay. Thời Yến nghe nhỏ này đọc bản thảo như cái máy đọc tự động có chút chán ghét. Thư Ý sau khi chuẩn bị chỉn chu tung tăng đi đến công ty Thời Yến thì nhận tin buổi phỏng vấn để kết thúc. Ủa vụ gì vậy? Cô bây giờ mới tới mà. Cô nhìn danh sách đăng ký thì thấy tên của Vũ Linh. Nhỏ xấu xa này lại dám hớt tay trên của cô. Không được, không thể bỏ cuộc. Cô vẫn chạy đến tìm thư ký Trần. Đúng lúc này Thời Yến đi đến. Mắt bà bỗng sáng lên, nhìn là biết mê trai tột độ rồi. Thư Ý chạy đến năn nỉ Thời Yến. Dù sao cô cũng đã chuẩn bị rất lâu cho buổi phỏng vấn này. Thời Yến chuẩn bị di chuyển đến trường cưỡi ngựa. Thời gian đi sẽ mất 2 tiếng. Anh đồng ý để Thư Ý đi cùng và phỏng vấn trong 2 tiếng này. Ôi đúng là ông trời cũng đang giúp cô mà. Đi liền đi liền. Thư Ý lên xe nghĩ về lời của San San. Cao thủ tình trường giữ chưa? Thời Yến rõ ràng không mê nữ sắc, không biết có phải là đàn ông thực thụ không nữa.
Thời Yến thấy không khí có chút ngột ngạt thì bảo tài xế mở cửa sổ xe. Bà Thư Ý co ro vì lạnh, ủa là tinh tế dữ chưa, lạnh muốn sun vòi mà đòi mở cửa sổ. Thời Yến lạnh lùng nhắc nhở thời gian của anh có hạn. Thư Ý mới sực nhớ nhiệm vụ chính, phải phỏng vấn lẹ lẹ mới được. Cô có chút luống cuống không biết nên bắt đầu như thế nào thì ba Thời Yến đã nhanh trí. Vậy thì giới thiệu bản thân trước nhé. Ôi cái sự vô tri này, ai mà không biết hai anh chị tên gì và làm việc tại đâu. Hên là bà Thư Ý lanh lẹ lái vào nội dung phỏng vấn. Cả hai người hỏi người đáp thao thao bất tuyệt vô cùng ăn ý. Thoáng cái đã hết 2 tiếng, xe cũng đã dừng ở trường cưỡi ngựa. Thời Yến bảo cô hiện tại có thể quay về rồi. Thư Ý đơ như cây cơ tập 2. Tên này có phải đàn ông không trời? Một chỗ hoang vắng như vậy bảo cô về kiểu gì? Không được phải đi bằng xe nào thì về bằng xe đó. Thư Ý nhìn về người trung niên phía trước đang đợi Thời Yến. Đó là Quang tổng của tập đoàn Quang Thị, vị cứu tinh đây rồi. Cô nhanh chóng chạy về phía trước chào hỏi. Cô nói đủ thứ để nhận được thiện cảm từ ông. Quang tổng lần đầu tiên thấy Thời Yến dắt con gái đến đây thì có chút kinh ngạc. Ông đồng ý để Thư Ý cùng vào trong. Khi Thời Yến đi thay đồ thấy Thư Ý bơ vơ, ông đã ngỏ lời để cô mặc lại đồ của vợ mình. Sắc vóc hai người cũng khá giống nhau. Tuy không biết cưỡi ngựa nhưng Thư Ý vẫn rất vui vẻ đồng ý. Quang tổng dắt cô vào nơi thay đồ, bắt gặp Thời Yến đang cởi cúc áo. Ôi chiếc body này, bà Thư Ý nhìn mà nuốt nước miếng ừng ực. Khi thay đồ Thư Ý chợt nảy ra sáng kiến mới. Cô gọi Thời Yến nói mình không biết thắt đai lưng này nên nhờ Thời Yến hỗ trợ. Thời Yến từng bước tiến tới làm Thư Ý tim đập thình thịch, nhưng anh lại lên tiếng, không biết thắt thì khỏi cưỡi ngựa nữa. Trời ơi, EQ của tên này hết cứu mà. Thư Ý nhanh chóng sửa soạn rồi bước ra. Không phải là Thời Yến thất thần trước vẻ đẹp của cô mà là cô đứng hình trước vẻ đẹp của anh, giống hoàng tử dữ vậy trời. Sự mê trai ngày càng lộ liễu rồi. Quang tổng dắt ngựa đến nói Thời Yến hãy chỉ cho Thư Ý. Thư Ý vui vẻ leo lên ngựa kêu Thời Yến dắt ngựa cho mình. Thời Yến bá đạo nhảy luôn lên lưng ngựa ngồi phía sau cô. Thư Ý nghiện còn ngại cứ cười tủm tỉm. Thời Yến đột nhiên thúc ngựa chạy nhanh làm bà quay về hiện thực la hét thất thanh, muốn rớt tim ra ngoài luôn á. Anh còn đắc ý hỏi cô muốn cưỡi ngựa nữa không. Thư Ý lắc đầu lia lịa, sợ muốn dụng 2 cái chân. Thấy vậy Quang tổng chỉ biết lắc đầu. Cái thằng nhóc này tự nhiên dọa con gái người ta làm gì. Cả hai người vừa đi vừa trò chuyện. Quang tổng nhắc nhở Thời Yến, cháu gái Tần Thời Nguyệt nếu đã về nước thì hãy sắp xếp một công việc cho cô bé. Đến tòa soạn báo làm việc cũng là một lựa chọn không tồi. Thời Yến bất giác nhìn về phía Thư Ý. Lúc này bà thì đang giận dỗi. Trời ơi, 2 cái bắp đùi của tôi đau muốn xỉu. Cô liếc Thời Yến một cái. Trên đường trở về Thư Ý vì quá mệt đã ngủ thiếp đi. Thấy đầu cô nghiêng ngả, Thời Yến nhanh chóng kê vai mình cho cô nằm. Ôi cảnh tượng ngôn lù kinh điển mà. Khi Thư Ý tỉnh lại Thời Yến đã rời đi. Anh để tài xế đưa cô về, còn đợi cô ngủ dậy mời lái xe rời đi. Con người này vừa lạnh lùng vừa chu đáo mà. Thư Ý sơ sơ mình nhớ ủa rớt một bên rồi. Mà thôi kệ, dù sao cũng chỉ có 25 tệ. Thư Ý về phòng nhìn vết bầm ở chân mình. Cô thiệt đáng thương mà. Thời Yến quay về nhà ngồi trên xe, anh nhặt được chiếc bông tai của cô. Thư Ý muốn phát triển báo điện tử nên đã xin chủ biên cho cô cắp cả đoạn audio phỏng vấn Thời Yến. Về phần chỉnh sửa video cô sẽ chịu trách nhiệm. Thư Ý sau khi nói chuyện với chủ biên mới biết Vũ Linh đã phỏng vấn y hệt cô. Hiện tại quyết định thắng thua chính là ở bài viết cuối cùng. Thư Ý đang đứng trước công ty đợi San San thì tên bạn trai cha nam của cô chạy đến. Hắn nói cô đi đâu để mình chở. Nhìn chiếc xe trước mắt Thư Ý chợt ngộ ra, đúng là được bao nuôi mà nhanh như vậy đã có xe mới. San San bước đến nhìn tên này quá trướng mắt cũng chế nhạo. Nghe xong Tinh Châu tức giận rời đi. Thư Ý và San San đi ăn cùng nhau. Thư Ý kể cho San San về buổi phỏng vấn hôm qua. San San lại tiếp tục bày mưu cho cô tán tỉnh tổng tài. Quá trời là bạn tốt rồi. Thời Yến đang nói chuyện với giám đốc lý của Lạc An. Lạc An vẫn luôn cân đo đong đếm rất nhiều trong thương vụ này. Thời Yến có thể giúp anh đi đúng định hướng nhưng Liệt Ảnh lại có thể đầu tư với giá cao hơn, đem đến thu nhập càng cao hơn cho nhân viên. Bài viết cuối cùng rất quan trọng. Nếu cô và Vũ Linh đều có nội dung phỏng vấn giống nhau thì cô cần tìm điểm đột phá khác. Nhờ bà San San nhắc nhở, Thư Ý quyết định mặt dày gọi cho thư ký Trần. Cô hỏi Thời Yến về chiếc bông tai mình đánh rơi để có cơ hội gặp anh. Thư Ý nhanh nhảu bịa chuyện. Nào là bông tai này là bà ngoại truyền lại, nào là của hồi môn của cô. Thời Yến thắc mắc của hồi môn làm bằng nhựa sao. Bà đứng hình vài giây rồi lại thao thao bất tuyệt. Vì nhà cô nghèo nên chỉ có vậy các kiểu. Thời Yến bảo thư ký gửi địa chỉ nhà cho cô để cô tới lấy. Thời Yến dặn dò Thời Nguyệt, nếu anh không gọi thì lát nữa không được đi lung tung ra ngoài. Thư Ý đã đến nơi, cô không quên chỉnh trang cho đẹp gái chút. Bước vào cửa nhìn Thời Yến đang đọc sách. Trời ơi đẹp như tạc tượng mà. Thời Yến chỉ về phía bàn, ý bảo bông tai ở đó bảo cô có thể lấy. Thư Ý rụt rè bắt chuyện muốn ở lâu thêm một xíu để phỏng vấn anh thêm vài điều. Thời Yến thấy chủ đề cô nói cũng cuốn hút liền bước đến hỏi cô uống gì. Thư Ý vui mừng, ý là cô đã được ở lại thêm một lúc sao? Mừng ghê à. Thời Yến pha nước chanh cho cô, hỏi cô có uống đá không. Còn bà thì u mê trả lời trong vô tri, nhìn thành khát quá. Thời Yến nghe mà ngơ ngác ngang, nhỏ này bị gì vậy trời. Đang chuẩn bị bàn chuyện thì Thư Ý phát hiện trong nhà có áo khoác của nữ giới. Chẳng lẽ là bạn gái của Thời Yến? Thời Yến nhìn cô như hiểu ý liền trả lời đó là quần áo của cháu mình. Trong đầu Thư Ý chợt nghĩ đến Tiểu Tam, xui vậy sao Tiểu Tam lại đang ở đây? Thôi thì chuồn lẹ. Thời Yến ngơ ngác không hiểu chuyện gì, vừa mới đòi phỏng vấn giờ lại bỏ về như gặp ma, bông tai cũng không thèm lấy, ý đồ gì đây chứ?
Thời Nguyệt nghe có tiếng con gái ở bên ngoài cũng chạy ra, nghi ngờ ông cậu có bồ ghê nha. Nào ngờ vừa thấy mặt Thời Yến liền nói sẽ sắp xếp cho cô đi làm. Này thì tò mò, cô nũng nịu năn nỉ, nhà mình giàu như vậy mà ai cũng lo làm hết trơn, có mỗi nhiệm vụ xài tiền là không có ai nhận. Cậu đừng lo, cứ giao cho con làm được mà. Thời Yến đến cạn lời với đứa cháu này. Thời Yến cầm chiếc bông tai nhớ về lúc Thư Ý ngủ gục trên vai mình. Anh bất giác mỉm cười. Ôi anh cũng thương nhớ người ta dữ rồi đó nha. Cuối cùng bài viết của Thư Ý cũng được chấp nhận. Khi cô đang đi toilet thì nghe Vũ Linh mắng chửi Thời Yến. Thiệt là đã cái nư mà. Cô còn bất ngờ bước ra làm Vũ Linh giật mình đánh rớt cả điện thoại. Dù công ty chỉ nhắc nhở chứ không sa thải, Vũ Linh có chút không đồng tình nhưng Thư Ý vẫn hài lòng với kết quả mà mình đạt được. Sau đó Thư Ý đi phỏng vấn giám đốc Lý của công ty Lạc An. Biết Thời Yến đang đầu tư vào công ty này, Thư Ý cũng hỏi về quan điểm của giám đốc Lý rồi động viên anh. Hôm nay là ngày Thời Nguyệt phải đến tòa soạn để làm việc. Trời xui đất khiến tòa soạn này chính là nơi Thư Ý làm việc. Thời Nguyệt sẽ là nhân viên thực tập tại team của cô. Phim càng ngày càng vui rồi nha. Vũ Linh vì muốn cạnh tranh với Thư Ý đã cố gắng sắp xếp lịch hẹn phỏng vấn với Quan Tế. Quan Tế và Vũ Linh chuẩn bị bắt đầu thì Thời Nguyệt gọi điện thoại tới. Cô nhóc không ngừng than vãn về công trình đi làm đầy khổ sở. Quan Tế cũng lắc đầu với nhỏ này. Thôi cố gắng lên nhé cô bé. Quay về tiếp tục phỏng vấn. Nhìn chiêu trò của Vũ Linh, Quan Tế biết cô muốn quyến rũ mình, nhưng cũng chỉ có thế mà thôi. Anh lười nhác trả lời rồi kết thúc. Thời Yến đã điều tra được là do Minh Dự đang cung cấp vốn cho Liệt Ảnh. Nếu Minh Dự đã cố chấp thì nhất định đây là một vụ đầu tư có lời. Thời Yến có chút trầm tư. Thời Nguyệt vì để lấy lòng Thư Ý muốn tặng quà đắt tiền cho cô nhưng Thư Ý đã từ chối. Thời Nguyệt đành chấp nhận số phận làm việc trong sự bức bối. Thời Nguyệt mở audio đã chỉnh lý. Giọng của Thời Yến vang lên. Ủa ông cậu tôi này, bình thường im lặng như tờ mà nay nói nhiều dữ thần. Chắc uống lộn thuốc quá. Nhỏ con lém lỉnh gọi điện thoại cho thư ký Trần nhờ anh làm giúp nhưng đã bị Thời Yến nghe máy. Tình cảnh này thì còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Thời Yến nghe tin Lạc An chấp nhận khoản đầu tư của Liệt Ảnh thì tức tốc chạy đến. Anh dùng hết khả năng ngôn luận của mình để thuyết phục Lạc An suy nghĩ lại. Cuối cùng đã thành công tạm hoãn. Thời Nguyệt làm việc bất ổn. Cô nhóc liên tục gọi Thư Ý nhưng cô không hề đói hoài. Thời Nguyệt tức muốn bốc khói. Team của Vũ Linh cũng có một thực tập sinh mới đến. Khi Vũ Linh đang giới thiệu cô bé Thư Ý nhìn về chỗ ngồi của Thời Nguyệt thì ủa nhỏ này. Đúng giờ bong một cái là xách cái đít đi về liền. Thời Nguyệt về ăn cơm với ông ngoại và Thời Yến. Cô nàng không ngừng than thở và tố cáo Thư Ý không đói hoài đến mình. Lúc này Quan Tế đang ở bar, một vài cô em không ngừng vây lấy anh. May mà San San đã tới cứu bổ. Cặp phụ này chắc cũng có nhiều tình tiết hot hit lắm đây. Thư Ý tăng ca đến nửa đêm cuối cùng đã viết xong bản thảo. Tổng biên tập và chủ biên đều đã phê duyệt. Cô vui mừng cười toe toét. Giờ chỉ đợi Thời Yến đồng ý là hoàn tất. Thời Yến đang suy nghĩ về việc của An Lạc, muốn nhờ Dự Du giúp đỡ góp ý nên đã hẹn anh gặp mặt. Thời Yến nhận được bài viết của Thư Ý, anh lạnh lùng trả lời không chấp nhận viết lại. Bà Thư Ý mặt xị xuống. Ủa sao lại từ chối? Mình viết xuất sắc nhất quả đất mà từ chối là sao? Thư Ý liên tục tăng ca viết đi viết lại. Hai con mắt cô đã thâm như gấu trúc mà anh tổng tài vẫn không tha. Mỗi lần bản thảo được gửi đi đều nhận lại một email từ chối. Trời ơi tức muốn bốc khói mà. Thằng cha này muốn gì đây chứ? Chủ biên trong cuộc họp không ngừng thúc giục. Bà bảo cô hãy hỏi rõ ý của Thời Yến. Nếu vẫn không nhận được phản hồi đồng ý thì Trang Nhất lần này sẽ phải nhường lại cho bài phỏng vấn Quan Tế của Vũ Linh. Thời Yến đến gặp Dự Du. Hai người thi nhau leo núi như hai tình địch thực thụ. Mà cái tuyến nhân vật này tôi nghe tình địch thiệt lắm à nha. Thời Yến muốn nhờ Dự Du giúp mình liên hệ chuyên gia Brucey để anh ấy gia nhập Lạc An, giúp thương vụ đầu tư của anh thành công. Thư Ý nhắn tin hẹn gặp Thời Yến. Thư ký Trần liên hệ báo cô là Thời Yến không muốn bàn việc riêng tại nơi làm việc. Ý gì đây trời? Chẳng lẽ phải đến nhà anh ta sao? Đã sợ gặp mẹ Tiểu Tam thì chớ. Nỗi khổ này ai thấu cho cô? Cô hỏi ý kiến của San San. Sau sự cổ vũ nhiệt tình từ bạn thân, Thư Ý đã quyết định xông pha đến nhà của Thời Yến. Thời Yến đang đi xe vào nhà thì thấy Thư Ý. Ha ha, Crat đến rồi, chỉnh trang lại cái nào. Thư Ý dù lửa giận ngút trời nhưng vẫn tươi cười hỏi anh góp ý cho bản thảo. Cô cứ nghĩ là Thời Yến làm khó mình, nhưng sau khi anh nhận xét một chàng thì Thư Ý cũng phải ngẫm nghĩ về các vấn đề mà bản thảo của cô đang gặp phải. Cô lập tức lấy máy ra chỉnh sửa. Thời Yến thấy cô ngồi bên vệ đường thì bảo cô hãy đi vào trong nhà. Dù rất sợ gặp Tiểu Tam nhưng Thư Ý không còn cách nào chỉ đành đi theo. Thời Yến vẫn chu đáo lấy nước chanh cho cô. Một phút cảm động nà. Thư Ý lúc này cảm thấy anh thật chu đáo khi anh vẫn nhớ cô muốn uống gì. Thời Yến rót một ly rượu đứng bên cạnh nhìn cô. Thư Ý lúc này não không còn miếng văn nào. Cô có chút lúng túng. Ý gì đây trời? Nhìn chằm chằm vậy làm sao cô viết bài nổi? Thời Yến hỏi cô bị sao thế. Cô vô tri cười rồi bảo cô cũng muốn uống rượu để xua tan sự ngại ngùng. Thời Yến rót cho cô một ly rồi quay lại đọc sách. Hai anh chị cứ chốc chốc lại nhìn nhau, tình trong như đã mà mặt ngoài còn e. Thời Nguyệt gọi cho Thời Yến. Cô muốn tới nhưng Thời Yến lại từ chối. Thời Nguyệt vô cùng nghi ngờ. Cô nói với Quan Tế rằng có lẽ mợ út đang ở nhà. Thư Ý sau khi sửa xong hào hứng cầm lại cho Thời Yến, nhưng anh vẫn nói chưa được làm cô nàng cứ viết đi viết lại. Mãi tới 10 giờ tối Thời Yến thấy đã khuya nên đã đồng ý bản thảo của cô. Ủa là hành hạ người ta dữ chưa? Muốn gặp Crat thôi mà, có cần vậy không chớ? Bà Thư Ý thì vẫn vui mừng phát khóc. Cuối cùng đã được duyệt. Bà còn lanh lẹ hỏi một vài vấn đề khác để dẫn dắt Thời Yến tham gia buổi chuyên đề khác. Thời Yến thì thắc mắc,
Ủa cô ở nhà tôi lâu vậy mà không sợ bạn trai giận sao? Nghe tới hai chữ bạn trai là Thư Ý sôi máu. Cô không có bạn trai, bọn họ đã chia tay ngay hôm đi tìm anh ở buổi tiệc rồi. Thời Yến vui như mở cờ trong bụng nhưng vẫn hỏi vậy thì sao? Thư Ý liền hùng hổ đưa mặt lại gần. Vậy tôi có thể theo đuổi anh không? Ôi trời, cái khúc này làm cho dân tình quắn quéo quá à nha. Thời Nguyệt đã quay về. Cô thấy Thư Ý đi ra khỏi nhà cậu mình, vào trong nhà nhìn chiếc ly với vết son môi trên bàn. Cô biết chắc chắn mình đã có mơ út, chỉ không biết có phải là Thư Ý hay không. Mà thôi cứ tặng rượu cho cậu để lấy lòng đã. Cô còn góp ý cho cậu là mời mợ tới nhà thì phải giữ lại chứ sao lại đi về. Cậu đúng là không hiểu phong tình mà. Thư Ý về kể cho San San nghe công trình tỏ tình đầy bất ngờ của cô. San San nhiệt tình truyền kinh nghiệm. Thư Ý cũng quyết định chơi liều chủ động nhắn tin cho anh. Combo xến sẩm cộng vô tri của hai anh chị cũng bắt đầu từ đây. Thời Yến nhìn những dòng tin nhắn Thư Ý gửi tới thì nghĩ, thôi miễn cưỡng lưu số nhỏ này vậy. Anh lưu cô trong danh bạ là nữ diễn viên. Cái cách lưu tên người yêu lạ lùng của Lưu xong anh trả lời lại. Đọc được đoạn tin nhắn bà Thư Ý cạn lời, ông này chắc thần kinh quá. Hôm sau đi làm Thời Nguyệt có chút nghi ngờ nên đã hỏi màu son của Thư Ý. Thư Ý hào phóng tặng luôn cây son cho nhỏ. Không phải màu son ở nhà cậu, quả nhiên không phải chị ta. Nếu cậu thích Thư Ý mà còn liên tục từ chối bản thảo của chị thì cậu đúng là biến thái. Thời Yến hẹn gặp Dự Du để bàn về việc mời Brucey gia nhập An Lạc. Chợt Thư Ý gọi điện thoại đến cho Dự Du. Thời Yến lập tức chú ý. Từ bữa tiệc hôm trước thấy hai người này nói chuyện với nhau anh đã có chút ghen rồi. Chủ biên hẹn gặp Thư Ý và Vũ Linh. Nếu trong hôm nay Thời Yến vẫn không trả lời mail xác nhận thì trang nhất lần này sẽ do Vũ Linh phụ trách. Cô sẽ đợi tới 12 giờ tối nay. Cả tòa soạn đều ngồi đợi. Ai nấy đều cầu nhàu Thư Ý. Cô cũng rất lo lắng. Cô không ngừng nhắn tin cho Thời Yến nhờ anh mau chóng xác nhận qua email. Cô cũng liên hệ nhờ thư ký Trần hỗ trợ. Lúc sau chủ biên đến thông báo đã nhận được mail rồi. Thư Ý vui vẻ nhắn tin cảm ơn Thời Yến nhưng anh lại không trả lời cô. Hôm qua nhắn ba lắp ba xàm còn trả lời được 2 chữ. Không lẽ tên này khẩu vị nhắn tin cũng khác người. Trước khi đi ngủ Thư Ý nhớ đến lời của San San. Đàn ông khi yêu giống như trẻ con, càng thích càng muốn bắt nạt. Để thử nghiệm cái này cô làm một chàng thả thính. Dù ABC 10IZ thì cô vẫn muốn theo đuổi anh. Thời Yến cầm điện thoại đọc rồi cười đầy ngốc nghếch. Ôi khi rơi vào lưới tình thì không ai bình thường mà. Dự Du cuối cùng đã mời được Brucey đến. Giám đốc Lý cũng rất vui mừng. Anh hy vọng Brucey có thể giúp anh làm cố vấn kỹ thuật. Thời Yến cũng làm một chàng để thuyết phục. Brucey rất hào hứng, nhưng đây là một quyết định lớn anh cần thời gian suy nghĩ. Thư Ý và San San đang đi trên đường. San San lại tiếp tục làm cố vấn tình yêu cho cô. Thư Ý nhắn tin cho Thời Yến rằng đến đón em nha, em nhớ anh rồi. Là hai người quen nhau giữa trưa. Thời Yến đang nhìn xung quanh thì thấy bà đang đi bên đường luôn kia. Đúng lúc giữ trời tấp vô đón luôn này. Bà Thư Ý giật cả mình. Không phải chứ nói giỡn mà làm thiệt. Trên xe không khí vô cùng ngột ngạt. Thư Ý cũng ngại ngùng không biết nói gì nên cô hỏi thăm về thư ký Trần. San San thì thấy mình như bóng đèn nói tài xế hãy thả mình ở phía trước. Vậy mà bà Thư Ý cũng xuống xe theo. Ủa là có biết yêu đương không? Tôi xuống xe tạo cơ hội cho hai người mà xuống theo chi trời. Hơn nữa gặp Thời Yến mà cứ nhắc Trần Thịnh chắc chắn Thời Yến sẽ không vui. Y như rằng Trần Thịnh gọi điện thoại tới chưa nói được 2 câu Thời Yến đã lạnh lùng cúp máy làm ổng cũng đơ ngang. Tôi có tội tình chi? Thư Ý ngẫm nghĩ thấy cũng đúng nên lại tiếp tục lôi điện thoại ra thả thính. Ôi duyên phận như thế nào mà hôm nay hai ta lại gặp nhau chứ? Thời Yến trả lời cô rảnh lắm hả, nhưng tôi không hề rảnh, làm bà Thư Ý cũng chấm 3 chấm. San San cũng không hiểu nổi hai gã này. Hai người giành nhau cái điện thoại, nào ngờ một dòng ký tự đã bị ấn gửi đi. Thời Yến chưa từng yêu đương không biết Thư Ý có ý gì liền copy dòng chữ tra ý nghĩa trên Google. Thiệt sự là vô tri hết chỗ nói mà. Tôi đến Quan Tế hẹn San San gặp ở quán bar nhưng cô từ chối và âm thầm đến. Nào ngờ gặp Quan Tế ngồi với Thời Nguyệt nên cô đã hiểu lầm tưởng anh lại trêu ghẹo gái. Khi Quan Tế đi ra ngoài một gã đàn ông đến trêu ghẹo Thời Nguyệt, San San đã xoáy khí bước đến giải vây. Khi Quan Tế quay lại thì cô đã qua chỗ khác ngồi. Nhờ Thời Nguyệt chỉ anh mới biết San San đã đến liền đuổi theo cô. Thời Yến còn vô tri đến nỗi copy đoạn ký tự kia gửi cho Thời Nguyệt hỏi Thời Nguyệt có hiểu ý nghĩa không. Thời Nguyệt cũng cạn lời với ông cậu của mình. Thư Ý hẹn gặp Dự Du tiến hành phỏng vấn. Cả hai trò chuyện vô cùng vui vẻ, rất hợp ý nhau. Mẹ cô gọi điện thoại đến không ngừng cằn nhằn việc yêu đương của cô. Dự Du tỏ ra vô cùng thấu hiểu vì mẹ anh cũng như vậy. Hai người chỉ biết nhìn nhau cười. Dự Du mời Thư Ý đến buổi họp báo của Quan thị. Đúng là cơ hội hiếm gặp. Thư Ý vui mừng đồng ý. Vũ Linh ghen ăn tức ở đã lấy thiệp mời Dự Du đưa cho Thư Ý kẹp vào đống giấy nháp đưa cho thực tập sinh của mình đi hủy giấy. Đúng lúc Thời Nguyệt cũng đang làm nên đã hỗ trợ làm giúp. Khi Thư Ý quay lại tìm thiệp mời thì đã không thấy nữa. Cô nghi ngờ đi đến chỗ hủy giấy, quả nhiên đã bị cắt nát. Vũ Linh chạy đến giả bộ trách mắng Thời Nguyệt làm hỏng thiệp mời của Thư Ý nhưng Thời Nguyệt không nhận. Cô rõ ràng không làm. Thư Ý nhìn thấy có giấy tờ của Vũ Linh bị cắt chung với thiệp mời của mình đã biết là trò mèo của cô ta. Cô nhanh chóng vặn lại bảo vệ Thời Nguyệt. Thời Nguyệt lúc này cũng thay đổi cái nhìn về Thư Ý. Thư Ý về chỗ có chút ảo não. Cô nhớ đến Thời Yến. Thời Yến lúc này cũng đang xem bài báo phỏng vấn mình của Thư Ý rồi nhìn tin nhắn của cô. Nhỏ này nhắn cái chi mà không thể hiểu nổi. Thời Nguyệt vì muốn giúp Thư Ý mà đã gọi Quan Tế xin một cái thiệp mời khác và đặt trên bàn. Thư Ý nhìn nhỏ trước mặt thắc mắc ra thế nhà cô nhóc kinh khủng như vậy sao? Vậy mà lại có thể lấy thiệp mời cho cô, nhất định không tầm thường nha.
Bà còn nhanh chân cầm quà qua lấy lòng Thư Ý nhưng Thư Ý vẫn từ chối. Cô dặn dò nhỏ cố gắng làm việc. Thời Nguyệt chỉ biết kêu trời hu hu, gì mà cứ bắt làm việc hoài. Tại buổi họp báo của Quan thị San San cũng có mặt nhìn quan tế đẹp trai người người đang phát biểu. Cô nàng như bị cuốn lấy không chút rời mắt. Khi họp báo kết thúc đang nói chuyện với Dự Du thì Thư Ý đã nhìn thấy Thời Yến. Thôi thì chuồn chức cho chắc. Quay về công ty Thư Ý vẫn không quên chăm chỉ thả thính. Hôm nay nhận được một bức thư gặp được anh là sự vinh hạnh của em. Hôm nay đọc một quyển sách tên là Muốn gặp anh em dám cược dám thua. Ôi cái sự xến sẩm nổi da gà này, sợ ma quá đi mà. Thời Yến đang tham dự tiệc đọc tin nhắn mà tủm tỉm. Quan tế nhìn anh thầm nghĩ tên này dạo này có chút bất bình thường nha. Thật là nghi ngờ quá đi. Thư Ý vẫn còn đang nhắn. Tại sao anh không trả lời em? Là điện thoại hư hay đang bận trăm công nghìn việc? Sau đó bực tức để điện thoại qua mệt bên. Khi trở về nhà Thư Ý nhận được tin nhắn Thời Yến trả lời. Cô không thể hiểu nổi. Chẳng phải thường là như vậy sao? Quan tế đưa San San trở về. San San ngắm anh rất lâu. Không dễ dàng mới thấy được dáng vẻ làm việc nghiêm chỉnh này của anh. U mê dễ sợ à? Cả hai đến một quán bar nhớ về lần đầu gặp nhau. San San đang ngồi uống rượu thì một tên đã tới khoe khoang rồi trêu ghẹo cô. Sau đó hắn đã bị quan tế dằn mặt. Cả hai cũng quen biết nhau từ đó. Khi ra về quan tế quay qua, San San tưởng được hôn nên ngoan ngoãn nhắm mắt. Nào ngờ quan tế chỉ là quay qua để cài dây an toàn cho cô. Ôi con sông quê con sông quê. Thư Ý nhận được tin công ty Thời Yến tuần sau sẽ có họp báo nên đã vui vẻ nhắn tin cho anh. Tuần sau gặp nhé. Nào ngờ khi thiệp mời gửi đến lại gửi cho Hứa Vũ Linh. Đúng là tức chất cô mà. Cái tên Thời Yến này đang nghĩ gì không biết. Chủ biên nói cô hãy nghĩ cách để tham dự. Hơn nữa cô nhớ dắt theo Thời Nguyệt. Thời Nguyệt thì vô cùng sợ hãi. Dụ gì dị trời. Đi đến đó là sẽ gặp cậu út. Đáng sợ thật sự mà. Thời Yến, Dự Du và quan tế đang đi đấm bốc. Thư Ý đã gọi điện cho Dự Du nhờ anh xin cho mình một tấm thiệp mời. Thời Yến nghe thấy có chút ghen tuông. Nhỏ này sao không hỏi mình mà hỏi người khác chứ? Anh nói Dự Du nếu đánh thắng được thì anh mới đưa. Dự Du bất đắc dĩ chỉ đành chiến mà sao thắng nổi hào quang nam chính của anh chứ. Dự Du đã thất bại. Thư Ý lại gọi điện nhờ San San. Nhận tin San San lập tức gọi qua quan tế. Nhưng quan tế cũng không phải là đối thủ của Thời Yến. Hết cách Thư Ý chỉ đành đi cùng với San San. Cô cũng không quên dắt theo Thời Nguyệt. Hôm sau Vũ Linh đến vô cùng sớm. Cô được dắt vào ngồi hàng thứ hai. Ôi vị trí đắc địa này phải selfie cái nào. Thời Yến đi đến nhìn thấy mẹ Vũ Linh chứ không phải Thư Ý thì có chút thất vọng. Người bố trí còn vui vẻ đến báo cáo với anh rằng đã sắp xếp ổn thỏa. Thời Yến lạnh lùng liếc một cái Trần Thịnh đã hiểu được ý anh. Trần Thịnh lập tức bảo người bố trí chỉ Vũ Linh ngồi chỗ khác. Thời Yến ở phòng chờ nhìn tin nhắn của Crat. Thư Ý và Thời Nguyệt đã đến nhưng bảo vệ thông báo một thiệp mời chỉ có thể cho hai người vào. Thời Nguyệt mừng rỡ bảo Thư Ý hãy đi vào mà không cần quan tâm mình. Thư Ý đang không biết như thế nào thì nhìn thấy Thời Yến. Cô mắt sáng như sao kêu San San đưa Thời Nguyệt vào bởi cô đã có cách. Cô lập tức chạy đến chỗ Thời Yến. Từ bị chặn lại đã hiên ngang cùng anh đi vào bằng lối đi của VIP. Thư Ý cũng không quên ghen tuông hỏi Thời Yến sao lại gửi thiệp cho Vũ Linh mà không phải cô. Thời Yến nói thiệp mời không phải do anh xử lý. Trần Thịnh đi tới sắp xếp chỗ cho Thư Ý, chính là ghế hàng 2 mà Vũ Linh đã ngồi lúc trước. Nhìn Thư Ý được sắp chỗ tốt Vũ Linh vô cùng tức tối. San San và Thời Nguyệt cũng được dắt vào ngồi bên cạnh Thư Ý. Khi Thời Yến bước lên sân khấu Thư Ý u mê nhìn không chớp mắt. Ôi quá ngon trai rồi phải thả thính cái nào. Tổng tài bá đạo. Hôm nay không phải là họp báo của Minh Dự mà chính là họp báo về sự mê người của anh. Xến rện nổi da gà luôn mà. Thời Yến vẻ mặt lạnh lùng nhưng trong lòng đã quá thích cô gái này. Thời Yến bắt đầu phát biểu cả khán đài đều dõi mắt về anh. Bọn họ không ngừng khen anh tuổi trẻ tài cao. Thư Ý đang chăm chú ghi chép bỗng đảo mắt qua nhỏ thực tập sinh bên cạnh. Nhỏ này ổn không vậy trời? Vẻ mặt này là sao đây? Sợ Thời Nguyệt không quen nên Thư Ý đã hỏi thăm cô bé. Bà Thời Nguyệt thì thật thà nói, Thời tổng cứ nhìn em làm em sợ lắm. Thư Ý liền trấn an nhìn em đâu nhìn chị đấy yên tâm. Thời Nguyệt cười trừ nghĩ thầm bà này mắc bệnh tự luyến hả trời. Cặp phụ San San quan tế của chúng ta cũng không ngừng liếc mắt đưa tình với nhau. Ngồi thêm một lát thì Thời Nguyệt chán chịu hết nổi đã xin phép Thư Ý đi ra ngoài. Thời Yến cũng thông báo tạm dừng cuộc họp báo một chút. Lúc này một anh chàng nhà báo lân la đến làm quen với Thư Ý. Thư Ý vui vẻ trao đổi số điện thoại mà không biết rằng có một ánh mắt sắc lẹm đang nhìn về phía cô. Thời Yến tức tối cất tiếng, Trịnh Thư Ý cô lại đây. Chàng trai kia nhìn sắc mặt của Thời Yến thì nghĩ không lẽ chọc nhầm tổ ong sao phải chuồn lẹ thôi, còn Thư Ý thì hí hửng. Thời Yến đang ghen ư? Cưng quá đi mà. Nhưng chưa được vài giây thì Thời Yến đã hỏi cô bé đi cùng cô đâu rồi? Thư Ý đứng hình mất 5 giây. Ủa rồi giờ ai ghen ai đây? Nhưng bà vẫn phải giả bộ vui vẻ nói cô bé ấy đã ra ngoài rồi. Có cần cô liên hệ giúp không? Thời Yến lập tức đồng ý. Thư Yến máu lên tới não cầm điện thoại gọi cho Thời Nguyệt. Chỉ mong cô bé đừng nhấc máy nhưng đời đâu như là mơ. Mặc cho Thời Nguyệt đang nói qua điện thoại nhưng Thư Ý dứt khoát giả điếc tự biên tự diễn. Vậy à em không khỏe hả? Em về trước hả? Vậy cố gắng nghỉ ngơi nhé. Thư Ý quay qua nói với Thời Yến. Cô bé thực tập sinh của cô mắc chứng sợ tổng tài nhìn thấy anh là sợ. Nhưng mà bà thì khác. Khi nhìn thấy anh thì em vô cùng vui mừng và hạnh phúc. Là thả thính dữ chưa? Mặt bà còn nhìn anh vô cùng đắc ý nữa chứ. Thời Yến cạn lời. May mà lúc này nhân viên của anh đã tới gọi anh. Mừng quá thoát nạn rồi. Thời Nguyệt đi mua một lon nước nhưng chiếc máy đã bị kẹt. Thấy vậy Dự Du đã tiến tới giúp cô. Lại thêm một đôi chim di xuất hiện. Thời
Thời Nguyệt đã sa vào lưới tình. Thời Nguyệt quay trở lại đúng lúc Dự Du đang phát biểu trên sân khấu. Khi họp báo kết thúc cô vội vàng chạy đi tìm Dự Du, San San thì vội vàng chạy đi tìm quan tế. Ai cũng mê trai hết trơn dị trời. Thư Ý đi ra ngoài sảnh, Dự Du đi đến nói chuyện với cô nhưng ở xa xa đang xảy ra chuyện. Ôi ôi cẩu lương gì đây? Thời Yến và Thời Nguyệt đang kéo tay nhau. Thư Ý ghen nổ đom đóm giận dỗi rời đi mà không đợi Thời Yến, nhưng đi được một đoạn lại là ngõ cụt. Thời Yến vẫn đi theo phía sau làm cô cũng không biết nên như thế nào. Nhưng Thời Yến đã bá đạo đến nắm tay cô. Tôi đưa cô về. Thời Nguyệt cũng nhân cơ hội này làm quen với Dự Du. Cô nhìn Dự Du đầy u mê. Thư Ý ở trên xe cố gắng tỏ ra lạnh lùng không nói một lời nào. Ai dè cuông ngầu đâu chưa thấy chỉ thấy bà ngủ quên luôn. Vô tri thật sự. Thời Yến nhanh nhẹn giơ tay ra đỡ lấy má cô. Cho đến khi đã về đến nhà anh vẫn im lặng đợi Thư Ý. Thư Ý tỉnh dậy chìm đắm trong ngọt ngào quên luôn sự giận dỗi lúc nãy. Cô tung tăng đi vào nhà chợt cảm thấy ủa sao sai sai vậy ta. Anh ta vừa đưa cô về vừa trêu ghẹo Thời Nguyệt. Tính bắt cá hai tay chân đạp hai thuyền hay gì. Thật là đáng hận mà tức quá tức quá. Ở một nơi khác Quan Tế và San San sau khi trải qua một đêm mặn nồng đang ngồi tựa vào nhau. Cả hai đều rất mông lung về mối quan hệ này. Vì trước đó cả Quan Tế và San San đều là kiểu người không thích bị ràng buộc. Rồi cái kết nào cho hai ta đây? Hôm sau đi làm Thư Ý vẫn còn chưa nguôi giận. Cô nhận điện thoại của mẹ với sự cau có. Mẹ cô vậy mà lại bắt cô đi xem mắt. Thấy cô chưa đủ phiền hay sao vậy trời? Thời Nguyệt đứng một bên cũng nghe được câu chuyện của cô. Tại buổi họp Thư Ý đã được khen ngợi vì cô đã viết bài phỏng vấn Thời Yến rất tốt. Tan họp đồng nghiệp muốn gài kèo để cô mời ăn mừng, nhưng Thư Ý như vô thần không nghe gì cả. Vũ Linh đành phải đến gõ gõ trước bàn cô. Lúc này Thư Ý mới hoàn hồn, ý thức được có người đang nói chuyện với mình, cô vội vàng gỡ tai nghe ra. Thời Nguyệt nhìn cảnh tượng trước mắt nghĩ, ủa sao quen dữ vậy ta? Cô nhớ tới ngày đầu tiên vào làm cô gọi Thư Ý rất nhiều lần, Thư Ý đều cho cô ăn bơ. Chẳng lẽ là do chiếc tai nghe kia? U là trời, vậy mà cô lại đi mách cậu út để Thời Yến hành Thư Ý ra bã. Trở về nhà Thời Nguyệt vô cùng bứt rứt. Cô cảm thấy mình có lỗi với Thư Ý nhưng không biết giải quyết như thế nào. Thời Yến bảo Thời Nguyệt hãy thêm WeChat của Thư Ý rồi nói lời xin lỗi. Nhỏ vặn vẹo suy nghĩ mãi cuối cùng cũng phải sử dụng phương án này. Lúc này Thư Ý đang nhớ đến Thời Yến cũng thích ca sĩ Tống Nhạc Lam. Dù sao anh cũng không thích đi ăn cơm, thôi thì mời anh đi xem ca nhạc vậy. Kiếm cơ hội bên cạnh crush cái nào. Thư Ý nhanh trí nhắn tin cho Thời Yến. Hôm nay em không ngủ được nhưng nếu anh thêm WeChat của em thì em sẽ lập tức đi ngủ. Kiểu xin info gì lạ đời dị trời. Vậy mà có tiếng tinh tinh thật. Một lời mời kết bạn đã được gửi cho bạn. Thư Ý vui mừng cẩn thận kiểm tra WeChat tên TI. Rõ ràng là tên viết tắt của Thời Yến. Trang cá nhân cũng rất giống phong cách của anh. Không thể sai được nữa rồi. Ô vui quá, xá là vui. Cô nhanh chóng mời Thời Yến đi xem ca nhạc với mình. Điều khiến cô bất ngờ là đối phương đã lập tức đồng ý. Bà cười không khép được miệng. Quan Tế nhìn màn hình máy tính trước mặt. Anh có chút nhớ San San. San San ở nhà như tâm linh tương thông cũng đang nghĩ về Quan Tế. Cả hai nhanh chóng cầm điện thoại nhắn tin rủ nhau đi chơi. Rồi đẩy đưa sao hồi chốt đi xem ca nhạc luôn. Không phải trùng hợp đến thế chứ. Combo 4 người này rồi sẽ xảy ra chuyện gì đây? Tại buổi concert Thư Ý vui vẻ đứng đợi. Rồi Thời Yến xoáy khí đi đến tặng cho cô 2 chữ TD. Trời ơi ác mộng mà. Cô giật mình tỉnh giấc. Muốn mê trai mà cũng không thành nữa. Vẫn còn chìm đắm trong u mê, bà vừa tỉnh dậy liền nhắn tin nhắc nhở Thời Yến về buổi ca nhạc tối nay. Thư Ý vô cùng háo hức trang điểm kỹ càng xinh đẹp rời khỏi nhà. Thời Yến cũng ăn mặc lịch lãm. Cứ ngỡ hai anh chị sẽ có một buổi hẹn hò đầy lãng mạn. Thư Ý thấy một chiếc xe thể thao chạy tới, vui vẻ ra đón. Nào ngờ bước xuống xe không phải Thời Yến mà là con bé Thời Nguyệt. Thư Ý sượng chân nghĩ sao mà trùng hợp dữ vậy trời. Thời Nguyệt có chút không hiểu. Ủa chị hẹn em mà. Thư Ý đóng băng mất 3 giây. Ủa dụ gì dậy, ủa mình hẹn trai mà. Khoan đã, TI không phải Thời Yến mà là Thời Nguyệt sao? Ôi thôi rồi, hẹn nhầm người rồi. Là háo hức đi hẹn hò dữ chưa? Giờ thành tình chị em đồng nghiệp luôn rồi. Cầu huyết hơn nữa đó là Thời Yến cũng ở đó. Anh cũng đi xem ca nhạc và đi một mình. Ôi nhìn có tức không cơ chứ. Thời Nguyệt và Thư Ý ngồi cạnh nhau vô cùng sượng chân. Cả hai đều không biết mở lời như thế nào. Thôi thì dù sao mình cũng là chị. Nghĩ vậy Thư Ý liền lên tiếng trước. Dưới giọng ca đầy truyền cảm của Tống Nhạc Lam, Thư Ý nhớ đến tên bạn trai bội bạc kia. Trong phút xúc động cô đã kể cho Thời Nguyệt nghe. Thời Nguyệt còn vô cùng đồng cảm và khuyến khích Thư Ý nhất định phải tán đổ tên cậu út kia để trả thù. Không khí ngày càng nóng lên, mọi người đều sôi nổi cổ vũ. Combo 3 cặp đều có mặt đủ. Cuối cùng cũng kết thúc buổi ca nhạc. Khi đang chuẩn bị ra về, Thời Nguyệt mắt sáng rực rỡ vì nhìn thấy Dự Du ở phía xa. Thư Ý đang đi ra bắt xe về thì đột nhiên một chiếc xe dừng trước mặt cô. Ôi Thời Yến đây mà, làm sao để được anh quan tâm đây ta? Hay là giả bộ trẹo chân cái nào? Thời Yến nhìn bà, nhỏ này diễn nguyên ngày không mệt hả trời, để bơ bơ xem nhỏ làm gì tiếp. Lúc này tài xế gọi điện thoại đến. Thư Ý thấy Thời Yến không quan tâm mình chỉ đành tiếp tục đi về phía trước. Vừa đi vừa không ngừng chửi rủa Thời Yến, mà cầu được ước thấy, giả bộ trẹo chân thôi mà giờ bị thiệt. Cái tội rủa người ta nên nghiệp quật đây mà. Thời Yến nhìn qua kính chiếu hậu thấy Thư Ý vậy mà lại đi cả nhắc thật thì có chút xót xa. Anh lập tức quay lại đón cô. Thư Ý lật mặt như bánh tráng. 3 giây trước còn chửi anh thậm tệ nhưng bây giờ đã quay sang nũng nịu không ngừng than đau để được Thời Yến quan tâm. Thời Yến thì vẫn giữ phong thái lạnh lùng một mạch đưa cô đến bệnh viện. Tới nơi bà nhất định không chịu xuống xe đòi Thời Yến bế bà xuống mới chịu.
Ôi cái sự nhõng nhẽo này. Thời Yến hết cách chỉ đành ôm bà vào bệnh viện. Thư Ý vô cùng đắc ý tủm tỉm cười. Khi bác sĩ đang khám, Thư Ý liên tục kêu đau đầy giả chân. Bác sĩ tưởng nhỏ này gãy chân tới nơi không á. Đau đến vậy sao? Nhưng Thời Yến vừa bước ra nghe điện thoại, Thư Ý đã im bặt, gương mặt không chút đau đớn. Bác sĩ cũng phải lắc đầu. Tuổi trẻ yêu nhau thật sự khó hiểu mà. Thời Yến sợ Thư Ý lại làm nũng, dứt khoát ra xe đợi. Anh chu đáo không quên bảo y tá đẩy xe lăn tới cho cô. Thư Ý nghe tiếng động tưởng Thời Yến quay lại, đang chuẩn bị diễn xuất thì đứng hình. Xe lăn sao? Tức chết cô mà. Tên này đúng là khúc gỗ. Nói vậy thôi chứ ra tới bãi xe thấy Thời Yến đứng đó, bà chuẩn bị mè nheo chân đau các kiểu thì một cái gì đó chạy qua. Bà sợ hãi la thất thanh vọt lẹ qua sau lưng Thời Yến. Rồi bà diễn dữ chưa bà? Bà cười trừ rồi chạy tọt lên xe Thời Yến ngồi. Ôi con sông quê, con sông quê. Sau khi đưa Thư Ý về, Thời Yến nhanh chóng đến hội họp với Tống Nhạc Lam và Thời Nguyệt. Thì ra Tống Nhạc Lam chính là chị gái của anh, là mẹ của Thời Nguyệt. Thời Nguyệt kể cho cậu mình nghe, tự nhiên hôm qua thêm WeChat rồi Thư Ý rủ đi xem ca nhạc. Mà nhìn mặt chị ấy rõ ràng không phải muốn rủ con. Thời Yến như hiểu ra tất cả, không nhịn được nhoẻn miệng cười. Thấy bà cũng tội nghiệp, Thời Yến quyết định thêm WeChat của bà. Thư Ý mừng rỡ cười trong vô tri, hẹn anh tối mai đi ăn cơm. Thời Yến nghĩ đến ngày mai mình có tiệc gia đình sẵn tiện đưa cô đi nên đã sảng khoái đồng ý. Thư Ý háo hức soạn đồ còn hỏi Thời Yến mình mặc bộ nào đẹp. Anh nhìn lướt qua trả lời màu đỏ. Ông này chắc mù màu, hình bả chụp có đồ đỏ giữ chưa? Thôi đành phải xách cái đích đi mua vậy. Mới bước vô trung tâm thương mại, một bộ đầm đỏ đã đập vào mắt cô. Xuất sắc nha, đi thử cái nào. Ai ngờ vừa định bước ra thì gặp tình cũ và Tiểu Tam. Xui dữ dị trời, vậy mà cũng đụng mặt. Lúc này Thời Nguyệt gọi điện thoại đến. Nghe Thư Ý nói bản thân vừa mới đụng mặt Tiểu Tam, bà hăng hái nói chị Thư Ý đợi em. Thư Ý nhìn cái body kia của Tiểu Tam nghĩ thầm sao có thể so với mình chứ, để đi ra cho nhìn lé mắt. Trời, mình đẹp gái quá mà. Đúng như cô dự đoán, Tinh Châu nhìn cô bước ra ánh mắt không rời. Tiểu Tam vô cùng tức tối, thế là nổ ra màn so kè thử đồ đọ nhan sắc. Hai bà cùng thử cùng bước ra, nhưng Thư Ý vốn đã đẹp nên mặc gì cũng đẹp. Tiểu Tam vừa tức vừa hận mà không làm gì được. Quay lại làm nũng với Tinh Châu để chọc tức Thư Ý. Thời Nguyệt cũng đã đến. Cô bước đến nói với Tiểu Tam, cảm ơn cô đã giúp tôi thử và chỉ ra những bộ đồ xấu nhất. Sau đó Thời Nguyệt hào phóng mua toàn bộ đồ đã thử cho Thư Ý. Thư Ý đang vui vẻ quay về thì đã thấy Thời Yến đợi cô trước nhà. Thế là túi lớn túi nhỏ đều cùng lên xe. Khi đến một hoa viên trang nhã, Thư Ý còn đang cảm thán, khúc gỗ này cũng biết lựa chỗ hẹn hò giữ ta. Còn chưa hết kinh ngạc thì ôi thôi quá trời người bên trong. Lúc này cô mới biết hôm nay là tiệc gia đình bên phía Thời Yến. Mọi người ở đây còn nhầm lẫn cô với nhỏ diễn viên nào đó nữa chứ. Khóc không ra nước mắt mà. Suốt cả buổi tiệc cô vô cùng ủ rũ. Đang giàu thì Tinh Châu nhắn tin tới muốn nói chuyện với cô. Cô đang suy nghĩ nên chửi hắn như thế nào thì Thời Yến đã quay sang và thấy cuộc đối thoại trên màn hình. Cô vội vã trả lời Tinh Châu cô đang làm bánh. Thời Yến cười cười, làm bánh sao? Sau đó anh âm thầm gọi một phần bánh ngọt để cà khịa cô. Thư Ý chỉ muốn tìm cái lỗ chui xuống. Cô giơ tay nhéo đùi anh một cái. Khi đang đứng đợi Thời Yến, Thư Ý nghe những người xung quanh nói không tốt về anh. Cô kiềm chế để không nổi nóng bảo Thời Yến hãy đưa cô về. Lên xe rồi nhưng vẫn còn cay cú. Anh tốt như vậy cô cũng không hề tệ, vậy mà lại nói xấu như thế, thật đáng hận mà. Thời Yến cũng lờ mờ đoán được tình hình. Anh hỏi cô có tin họ không. Cô nhìn anh chăm chú nói em chỉ tin anh. Ôi quắn quéo dân tình. Nhưng mà anh vẫn tranh thủ chọc cô. Vội vàng về nhà như vậy là để làm bánh sao? Nói xong Thời Yến cười đắc ý. Thời Yến không kiềm được quay qua muốn hôn cô. Thư Ý vẻ mặt cũng đầy mong chờ. Rồi chuyện gì sẽ xảy ra? Đương nhiên là bóng đèn xuất hiện. Anh bảo vệ chạy tới nhắc nhở không được đậu xe ở đây. Bảo vệ làm em tức cái mình quá đó. Thư Ý về nhà gọi điện kể cho San San nghe. Lúc này Quan Tế đang ở với San San. Nhìn nhỏ này bày mưu cho bạn mà anh tự nhiên nghĩ không biết có phải mình cũng bị nhỏ này gài không. Nhưng mà bây giờ anh lỡ u mê quá rồi. Thời Yến lại tiếp tục công việc. Anh đang tổ chức cuộc họp bàn về việc đầu tư vào Trạm Lam, một công ty sản xuất năng lượng pin cho xe hơi. Thư Ý đang đi làm thì mẹ cô gọi hí hửng bảo cô đi xem mắt. Bà đã sắp xếp xong hết rồi. Bà còn gửi WeChat của đàng trai cho cô. Thư Ý bấm vào xem thì thấy là Dự Du. Trùng hợp vậy sao? Ôi có bình phong với mẹ rồi. Trước đó còn đang khó chịu muốn từ chối mẹ nhưng hiện tại cô đã vui vẻ đồng ý. Khi Thư Ý đến gặp Dự Du vô cùng bất ngờ. Không ngờ đối tượng xem mắt của anh lại là cô. Hai người này đúng là bị người nhà giục cưới đến chất mà. Nỗi niềm của nam thanh nữ tú tuổi 25-30. Thời Yến có chút nhớ Thư Ý bảo cô hãy đến nhà mình lấy lại mấy túi xách quần áo hôm trước. Thư Ý lúc này mới sực nhớ, nếu giờ cô còn không đi lấy thì sẽ trễ hạn trả hàng. Thôi thì đành phải đi một chuyến vậy. Thời Yến vui vẻ về nhà đích thân xuống bếp nấu ăn cho cô. Vừa nấu vừa nhìn về phía cửa trông ngóng. Ôi đã đẹp trai lại còn đảm đang, ai mà chịu cho nổi. Khi Thư Ý đến nhìn thấy một bàn đồ ăn thịnh soạn lập tức nũng nịu rồi lao vào như con ma nói. Cô ăn uống ngon lành còn khen anh biết chọn chỗ mua. Thời Yến cũng cạn lời, là tôi nấu mà trời. Đang ăn uống no say thì chủ biên nhắn tin đến. Bà có việc gấp cần nói với Thư Ý. Vì để không chậm trễ công việc cô chỉ đành bảo Thời Yến mau đưa đồ cho mình rồi rời đi. Thì ra chủ biên muốn cô đi công tác ở Vũ Thành. Thời Nguyệt ở công ty đang tương tư về Dự Du muốn tìm cách gặp anh thì may mắn đã được Khổng Nam chỉ điểm. Thư Ý từng phỏng vấn Dự Du ở trường đại học. Thế là bà xách cặp đi học ngay và luôn.
Bà u mê mắt thì nhìn Dự Du giảng bài, tay thì vẽ hình anh rồi ngủ gục luôn. Ôi trời, là đi tán trai dữ chưa, đi học dữ chưa bà. Khi cả lớp đều đã ra về, bà mới tỉnh giấc chạy lên xin WeChat của Dự Du lấy lý do là để hỏi bài anh. Dự Du nhìn là biết âm mưu rồi, đang tính không cho thì bà kêu bà là thực tập sinh của Thư Ý. Lý do này quá xuất sắc, anh đành phải cho thôi. Thư Ý lúc này đã bay đến Vũ Thành. Cô đang gọi điện cho San San tám chuyện. Thời Yến đang ăn cơm với Thời Nguyệt. Anh nhận được rất nhiều tin nhắn hoàn tiền, còn tưởng Thời Nguyệt đổi tính. Thời Nguyệt vội vàng giải thích, con có đời nào trả hàng là chị Thư Ý đó. Hôm trước con có mua quần áo cho chị ấy quả thật rất giỏi. Thân con gái mà một mình xông pha. Hôm nay sáng sớm đã phải đi công tác rồi. Thư Ý đã chụp rất nhiều hình đẹp đăng trạng thái, hy vọng Thời Yến nhìn thấy và liên hệ mình. Nhưng thực tế phũ phàng, cô không ngừng oán than. Đã không liên hệ thì thôi, ngay cả một like cũng không có. Đang bức bối thì San San gửi tin nhắn đến. San San cũng đã đến Vũ Thành để công tác. Thời Yến tuy không liên hệ cô nhưng tất cả hình ảnh cô đăng anh đều xem và lưu lại. Ôi nghiện mà còn ngại đây mà. Quan Hướng Thành nhìn Thời Yến đang ngẩn ngơ đã cổ vũ anh. Thích thì nhích chứ đừng gò bó thu mình à nha. Đến khi mất tiêu rồi lại khóc không ra nước mắt. Ông còn bảo Thời Yến có thể hẹn Thư Ý đến đây chơi. Ông sẽ cho cô ấy phỏng vấn. Thư Ý vẫn đang chơi quên lối về cùng với San San. Ở Vũ Thành tuyết đang rơi, phong cảnh vô cùng đẹp. Thời Yến sau khi nói chuyện với Quan Hướng Thành đã nhắn tin cho Thư Ý. Thư Ý háo hức nhưng vẫn kiềm chế trả lời anh bằng một dấu chấm hỏi. Bà San San ngồi kế bên nhìn đôi gà bông này. Con bạn mình mà tán đổ được ông này chắc mình chặt đầu quá. Nhắn tin kiểu gì vậy trời. Thời Yến cũng không úp mở nói Quan Hướng Thành đồng ý để cô phỏng vấn. Thư Ý mắt trợn tròn vui mừng nhảy lên. Ôi Quan Hướng Thành nhân vật lớn nha, khúc này còn làm giá gì nữa. Thư Ý liền trả lời em về liền, em về liền. Trên đường đến nhà Quan Hướng Thành, Thư Ý đã gặp tai nạn xe hơi. Thời Yến thấy cô đến trễ có chút lo lắng gọi điện thoại cho cô. Nghe đầu dây bên kia ồn ào lại nghe cô nói bị đụng xe, anh vô cùng lo lắng tức tốc chạy đến. Nhìn bà khỏe re đứng một bên anh lúc này mới nhẹ nhõm. Thư Ý bảo xe này cũng dùng pin năng lượng của Trạm Lam. Biết Thời Yến đang muốn đầu tư vào công ty này nên cô muốn nán lại tìm hiểu nguyên nhân. Tại tòa soạn Vũ Linh, sau nhiều lần thua, Thư Ý đã cố gắng hẹn phỏng vấn một lúc 3 vị phó chủ tịch, hy vọng có thể lên trang nhất. Chủ biên Diệp cũng không từ chối. Thư Ý gọi điện cho bà thông báo sẽ phỏng vấn Quan Hướng Thành. Ủa cái con bé này báo sớm dữ chưa? Rồi trang nhất của Hứa Vũ Linh tính sao đây? Chủ biên có chút không tin còn gọi cho Quan Hướng Thành để xác nhận. Thư Ý sau khi đến nhà Quan Hướng Thành đã tiến hành phỏng vấn. Cả hai nói chuyện vô cùng vui vẻ, quên cả thời gian. Thời Yến phải nhắc nhở đến giờ cơm cả hai mới dừng lại. Trong bữa cơm, Quan Hướng Thành đã nói rất nhiều về Thời Yến, nói về anh lúc nhỏ và cả sự giúp đỡ của anh đối với Minh Dự. Nhiều người vì không nắm rõ nên luôn nói điều không tốt về anh. Thư Ý nghe mà gật đầu ủng hộ. Chồng tôi mà phải thế chứ. Nhưng bà không quên đâm chọt nhắc lại chuyện Thời Yến kéo tay Thời Nguyệt tại buổi họp báo. Thời Yến bó tay, chỉ đành nói thật là hôm đó anh chỉ muốn chọc cô thôi. Lúc này bà mới chịu, còn nũng nịu đòi Thời Yến bóc tôm cho mình ăn mà ổng vẫn làm mặt lạnh. Thì thôi để cô bóc cho anh ăn vậy. Mê trai hết thuốc chữa luôn mà. Khi ra về, Thư Ý muốn Thời Yến cùng mình đi dạo thêm một chút. Thời Yến cảm thấy nhỏ này đúng là được voi đòi hai bà trưng. Vậy mà bà còn lém lỉnh làm thơ thả thính anh, làm anh cũng phải phì cười. Nhân lúc này bà lập tức gài kèo để Thời Yến chấp nhận chuyên đề phỏng vấn mới của mình. Thời Yến tức muốn bốc khói. Ok, tôi đồng ý với điều kiện em phải tìm hiểu tất cả mọi thứ liên quan đến tôi để bài phỏng vấn được tốt nhất. Thư Ý lập tức gật đầu đồng ý. Nhưng cô không hề biết rằng dụng ý của anh chính là để cô hiểu anh nhiều hơn. Xem khi hiểu rồi cô có còn thật sự thích anh không. San San cũng đã trở về Giang Thành. Quan Tế cũng chu đáo đến đón cô. Cái cặp này yêu nhau mà cứ úp úp mở mở, cố tỏ ra xa lạ. Thời Yến lại tiếp tục công việc. Anh đang học về việc đầu tư Trạm Lam về các vấn đề tai nạn xoay quanh sản phẩm pin xe hơi này. Dự Du và Quan Tế cũng cùng tham gia. Phần này tới đây là kết thúc. Cảm ơn anh chị em đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Chúc anh chị em có thật nhiều sức khỏe để ủng hộ team mình nha. Hẹn anh chị em ở các phần tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.